mentioned, so I'm Dr. Kate Brizzi. I work at Massachusetts General Hospital in Boston in both the departments of palliative care and in neurology. Dạ thì cô xin tự giới thiệu với các anh chị ngày hôm nay là cô tên là Kate Brizzi, cô là bác sĩ. Hiện tại cô đang làm việc tại bệnh viện Đa khoa Massachusetts và cô làm ở cả hai khoa là khoa thần kinh và khoa chăm sóc giảm nhẹ của bệnh viện Massachusetts. As Dr. Krakauer mentioned, the intersection of palliative care and neurology is a very new field, here in Massachusetts as well. And so we're learning a lot about the intersection between neurology and palliative care. Dạ, thì giống như là thầy Eric đã giới thiệu thì cái việc mà cái giao lộ giữa cái ngành chăm sóc giảm nhẹ và ngành thần kinh đó, nội thần kinh đó là một cái lĩnh vực mới và hiện tại thì cũng chưa có nhiều cái chuyên gia trong cái lĩnh vực này. At the end of the talk today, I want to also circle back to the idea of sort of just neurology and palliative care in general. We actually have a newly formed International Neuropalliative Care Society, and we are always looking for sort of new members. We're trying to have people from across the globe join the society, so it would be really wonderful if there's anyone that has the particular interest. Please reach out to me afterward, and I can get you connected with the society. Thank you. Cô thì ở cuối cái bài giảng á, thì cô sẽ dành một ít thời gian để chúng ta thảo luận về cái mối liên hệ giữa hai chuyên ngành là nội thần kinh và chăm sóc giảm nhẹ. Thì cô nói là hiện tại thì đã có một cái hiệp hội mới được thành lập trên thế giới là hiệp hội chăm sóc giảm nhẹ và nội thần kinh quốc tế. Thì nếu như mà các anh chị nào mà mình mong muốn được tham gia kết nối với lại thế giới với cộng đồng lớn hơn về làm cái lĩnh vực này thì có thể liên hệ với cô. All right, so we'll go ahead to the next slide. Dạ thì trước khi bắt đầu thì mình xin nhắc lại một số cái quy tắc là các anh chị khi mà mình học thì mình vui lòng mình tắt micro ha. Xong rồi khi có câu hỏi gì thì mình có thể đánh vào một chat thì mình sẽ báo lại với cô Kate. Thank you Kate. Dr. Kate, please continue. All right, I have no financial disclosures. You can go on to the next slide. Thì cái slide này là cô không có một cái vấn đề tài chính, một cái liên hệ tài chính nào mà cần phải tiết lộ hết. So today I'm going to be talking about severe acute brain injury, which encompasses both stroke and traumatic brain injury. Thì đầu tiên hôm nay thì cô sẽ nói về cái định nghĩa tổn thương não cấp ở mức độ nặng. Thì cái định nghĩa này SAPI này bao gồm cả những trường hợp mà đột quỵ nặng cũng như là những trường hợp mà bị tổn thương não mức độ nặng. And I'm hoping by the end of the talk today that you'll feel more comfortable with describing the care trajectory of patients that have a severe acute brain injury, as well as talking about how we address symptom needs for this population and how we think about prognosis. Và hy vọng là sau cái buổi trình bày ngày hôm nay thì các anh chị sẽ có thoải mái hơn trong việc mô tả cái diễn tiến của những cái bệnh nhân mà bị tổn thương não cấp mức độ nặng, cũng như là mình cũng có thể xác định được những cái nhu cầu được chăm sóc về mặt triệu chứng ở những bệnh nhân này và về những cái vấn đề và tiên lượng ở những đối tượng bệnh nhân này. Go on to the next slide. So, as I mentioned, severe acute brain injury encompasses both stroke, and that means hemorrhagic and ischemic stroke, as well as traumatic brain injury, and people who have cardiac arrest with having reduced blood flow to the brain. Thì cô xin điểm qua cái thuật ngữ là tổn thương não cấp tính mức độ nặng. Thì cái thuật ngữ này bao gồm nhiều cái thể bệnh, có thể là đột quỵ thì có thể là thiếu máu hoặc đột quỵ thiếu máu hoặc đột quỵ thể xuất huyết não. Thì ngoài ra còn có những tổn thương não do chấn thương và trường hợp ngưng tim là giảm cái tưới máu đến não. This is a huge problem worldwide. If you can just click. It leads to about 55 million stroke deaths every year worldwide. Thì đây là một cái vấn đề sức khỏe rất là lớn. Chúng ta thấy là cái vấn đề này dẫn đến là 55 triệu ca tử vong. It also leads to significant disability, and so as you can imagine, with this many people being affected, this is a big palliative care need. We froze. Can you still hear me?
Sorry. I think we're back. Oh, we're back. Sorry, Doc. Yeah. I was just saying, that it's with this many deaths and this much disability from stroke and from traumatic brain injury, that's a huge worldwide need for palliative care. Là bởi vì do cái tỷ lệ do số lượng những ca tử vong và tàn tật do đột quỵ và những cái tổn thương não này rất là lớn, do đó những cái nhu cầu bệnh nhân cần được chăm sóc nhẹ trên toàn cầu là rất lớn. Let's go to the next slide. So we think about different types of illness trajectories when we think about sort of neurology and palliative care. Go ahead and click. The first. Go ahead. Sorry. Khi mà chúng ta nghĩ đến chăm sóc giảm nhẹ và thần kinh thì chúng ta cần phải biết được những cái diễn tiến của những cái trường hợp và những cái thể bệnh ở trong những cái chuyên khoa này. The first trajectory, the one that's in the upper left corner, this is, I think, what we see most often in patients who have cancer, where, or like a brain tumor, where they're doing well for a period of time, and then there's a rapid drop off of their function. Thì cái diễn tiến bệnh đầu tiên đó là những trường hợp như là bệnh nhân bị ung thư hoặc là những cái trường hợp bệnh nhân bị u não, thì mình thấy là cái chức năng của bệnh nhân có thể ổn định trong một thời gian dài, sau đó là có một cái giai đoạn suy giảm nhanh chóng và khoảng thời gian này rất là ngắn dẫn đến tử vong. And then in the top right, this is another trajectory that we see in neurology. This is where people have sort of a slow decline over time, as we see with something like dementia or Parkinson's disease. Và ở bên phải, phía trên bên phải thì chúng ta thấy đây là một cái diễn tiến bệnh cũng thường gặp trong các bệnh lý thần kinh. Đó chính là cái chức năng của bệnh nhân suy giảm dần trong một thời gian dài. Ví dụ như là các bệnh lý như sa sút trí tuệ hoặc là bệnh Parkinson. Then I think the third category is in the bottom left-hand corner. This is when we see patients who have a gradual decline over time, punctuated by these episodes where they may have worsening of their illness and then a little bit of recovery. This is, in the medicine kind of category, we see this in people who have heart failure and have heart failure exacerbations. In neurology, we see this with multiple sclerosis. Thì và cái diễn tiến bệnh thứ ba mà chúng ta thấy được đó là bệnh nhân, cái chức năng của bệnh nhân cũng giảm dần. Tuy nhiên là bệnh nhân có những cái đợt cấp, trong đó cái chức năng giảm một cách đột ngột, nhưng sau đó lại có thể hồi phục lại được. Và chúng ta thường gặp ở trong những trường hợp như là bệnh nhân suy tim mạng, còn trong ung thư là những trường hợp bị đa xơ cứng. And what we realized is that in neurology is that we actually need a fourth category, because these three categories that I've discussed so far don't really encapsulate what happens with severe acute brain injury. Và cô nghĩ là đối với trong thần kinh thì chúng ta cần phải có một cái diễn tiến thứ tư, đó là trong những trường hợp mà tổn thương não cấp nặng thì có thể là sẽ không có theo cái diễn tiến của ba cái hình thức mà nãy giờ chúng ta trình bày. So in severe acute brain injury, we have a patient who was previously healthy, who suddenly has an acute event. And what happens is that there's a dramatic change in their ability, their functioning. But then you have this period where things could go either way. They may actually recover, or they may actually decline further. And so there's this period of uncertainty that I think is very different from the other categories that we described. Thì ở trong những cái bệnh lý tổn thương não cấp nặng thì mình thấy được là chức năng của bệnh nhân suy giảm một cách rất là dữ dội và trong một thời gian rất là nhanh. Nhưng sau đó thì bệnh nhân lại có hai cái tình huống, hoặc là chức năng họ giảm luôn đến tử vong, hoặc là họ có thể trở lại hồi phục ở mức độ nào đó. Do đó chúng ta luôn luôn có một cái phần không chắc chắn về cái diễn tiến của bệnh. Thì đây chính là cái diễn tiến của trong những trường hợp tổn thương não cấp nặng. And it is really navigating this uncertainty piece that I think makes this care of this patient population, very unique. And I think the reason I bring up these trajectories is I think it's very helpful when you're thinking about neurologic patients to try to figure out which trajectory they fit best in, because that allows us to help communicate with the family about kind of what to expect. Và cô nghĩ là rất là có ích nếu như chúng ta cố gắng tưởng tượng thử là đối với những cái bệnh lý thần kinh của chúng ta thì bệnh nhân sẽ phù hợp ở trong diễn tiến bệnh tật nào, để chúng ta có thể là mô tả một cách phù hợp nhất đối với bệnh nhân và gia đình để biết cái diễn tiến bệnh trong tương lai như thế nào. You can go on to the next slide.
So when we think about the burden of traumatic brain injury and stroke, I just want to highlight, some of the data a little bit more. This was published in The Lancet. Thì khi chúng ta nói về gánh nặng của những trường hợp bị đột quỵ hoặc là tổn thương não do chấn thương, thì đây là những cái dữ liệu lấy từ báo cáo trên tạp chí Lancet. In 2016, they estimated that 81 million people worldwide were affected by stroke. Thì vào năm 2016 thì họ ước tính là có 81 triệu người trên toàn cầu bị ảnh hưởng bởi đột quỵ. And even more impressive, I think the fact that 116 million disability-adjusted life years were estimated to be due to stroke in 2016. So it's not, stroke actually really affects how people are able to function and how they're able to work and how their needs on a day-to-day basis. Thì mình thấy được là theo thống kê vào năm 2016 thì một con số rất là đáng ngạc nhiên, đó chính là cái bệnh lý đột quỵ này ảnh hưởng đến đến hoạt động sống của con người á, thì cái con số họ tính toán được là tới ảnh hưởng đến 116 triệu cái năm sống hiệu chỉnh theo mức độ tàn tật. Tức là mình thấy được là bệnh nhân bị ảnh hưởng về cả cái hoạt động sống, về chức năng hàng ngày cũng như là làm việc. In Vietnam, it seems like, at least what I was reading, was that the first incidence of stroke rate was about 90 people per 100,000. Và ở Việt Nam thì theo những cái nghiên cứu y văn mà cô đọc được đó, thì có một nghiên cứu cho thấy là tỷ lệ đột quỵ lần đầu là 90 trường hợp trên 100.000 dân. And I'd love to hear from the neurologist a little bit, later in the talk about sort of what they feel like contributes to kind of the stroke incidence rate in Vietnam. I was certainly also reading a little bit about kind of the incidence rate of traumatic brain injury as well, in Vietnam. Thì cô cũng, nếu như được thì cô cũng muốn là các anh chị có thể chia sẻ thêm cái tỷ lệ đột quỵ như thế nào ở Việt Nam, và cô cũng đọc thêm một số cái thông tin về cái tỷ lệ những cái chấn thương não do tổn thương não do chấn thương. You can go to the next slide. All right, so when we think about kind of what is the role of palliative care for patients who have a severe acute brain injury, I think it falls into a number of different categories. Thì khi chúng ta nghĩ cái vai trò của chăm sóc nhỏ nhẹ ở trong quản lý những trường hợp tổn thương não cấp mức độ nặng, thì chúng ta sẽ có bốn cái vai trò chính. There's certainly physical symptom management, and that's both the acute management as well as the more chronic management after patients leave the hospital and in the outpatient setting. Và đầu tiên đó chính là mình quản lý những cái triệu chứng thể chất của bệnh nhân. Thì ở những cái triệu chứng thể chất này có thể là cấp tính lúc mà bệnh nhân gặp cái tổn thương não, cũng giống như là mãn tính khi mà bệnh nhân xuất viện về nhà, hoặc là mình quản lý tiếp tục ở phòng khám ngoại trú. There's also management of depression and anxiety, as well as helping patients to cope with that uncertainty, that piece that we were talking about in the illness trajectory, helping both the patient and the family cope with that level of uncertainty. Và một số các vai trò khác đó chính là chúng ta phải quản lý những cái triệu chứng cảm xúc. Thì bệnh nhân có thể có trầm cảm hoặc lo âu, hoặc là mình sẽ hỗ trợ bệnh nhân ngoài gia đình mình đối phó với lại cái sự chắc chắn ở trong cái diễn tiến của cái bệnh lý này, giống như mình đã nói trong cái phần diễn tiến của các hình thức diễn tiến của bệnh. And then importantly, I think helping patients and families plan for the future in that setting of uncertainty. How do we help them to kind of prepare? Và chúng ta cũng phải hỗ trợ cho gia đình và bệnh nhân để lên kế hoạch trong tương lai như thế nào, cho dù biết là cái diễn tiến sắp tới của cái bệnh nó cũng khá là bất định, không chắc chắn. We can go on to the next slide. So I'd like to frame our discussion today around a sort of a hypothetical case. I think it helps to kind of give it a little bit of context. Thì hôm nay chúng ta sẽ có một cái ca lâm sàng thảo luận để mà chúng ta hình dung rõ hơn là cái chăm sóc nhỏ nhẹ như thế nào. So the patient is Mr. M, we'll call him. He's a 47-year-old with history of hypertension. And his wife found him unresponsive at home, groaning and not moving the right side. Và cái ca lâm sàng chúng ta là một cái ông bệnh nhân tên là M, ông 47 tuổi, có tiền căn tăng huyết áp. Thì cái lúc vợ ông thì tìm thấy ông không phản ứng, ông nằm ở nhà không có phản ứng, ông rên rỉ và không có cử động được người bên phải. So this is just one slice from his CT scan, just to show basically this sort of large hemorrhage in the left hemisphere.
Và đây là một cái slide trong cái hình CT não thì thấy được có hình ảnh xuất huyết diện rộng. So the patient was admitted and he was admitted to the intensive care unit. Và sau đó bệnh nhân được nhập vào khoa hồi sức tích cực. And go to the next slide. So just thinking a little bit about the acute stage, when someone severe acute brain injury, what are the palliative care needs right in that moment? I think there's, a few that are of importance. So I think the first is that, this person was previously relatively healthy, and so the family is very unprepared, for kind of thinking and being in that moment. Thì ở cái giai đoạn cấp tính này thì chúng ta có thể mường tượng được những cái nhu cầu chăm sóc giảm nhẹ của cái bệnh nhân cũng như gia đình. Thì đây là một người đàn ông trước đây hoàn toàn khỏe mạnh, họ gặp một cái sự cố như thế này thì mình có thể tưởng tượng được là gia đình có thể rất là bàng hoàng, bởi vì họ chưa bao giờ được chuẩn bị cho cái tình huống như vậy hết. I think the other concepts that are important is that, the patient is often unresponsive, not always. And so sometimes we need to actually be able to use physical findings to help us understand the patient's symptoms. Bởi vì đa phần trường hợp là bệnh nhân không có phản ứng. Do đó mà để mà mình giả định coi bệnh nhân có những cái triệu chứng thể chất nào á, thì đa phần là mình phải dựa vào những cái đánh giá khách quan của mình, thể chất của mình. And family members are put in a position where they often have to make treatment decisions. And some of those treatments may be life-saving, but the patient may have significant disability. Và cái gia đình thì hoặc là cái người được ủy quyền đó thì cần phải đưa ra những cái quyết định y tế, và trong cái tình huống là không có rõ là cái tiên lượng sau này nó sẽ như thế nào, thì một số trường hợp là mình có thể sử dụng những cái phương tiện duy trì sống để cứu mạng bệnh nhân. Tuy nhiên là khi mà bệnh nhân có thể được giữ được mạng sống, nhưng mà bệnh nhân vẫn có những cái tình trạng tàn tật nặng nề sau đó. And I think probably the most important thing is that the prognosis is so uncertain in that early stage. Và một cái điểm mình cần lưu ý đó chính là ở trong giai đoạn cấp tính này thì cái tiên lượng thì mình không có rõ ràng, mình không chắc chắn được tương lai sẽ như thế nào. In fact, it's actually, there have been a number of sort of studies that have looked at this, and it's sort of recommended to not make prognostic estimates in the very, very acute stage of a severe acute brain injury, because how the patient may vary so dramatically. Thì và một số cái nghiên cứu cho thấy là người ta đã nghiên cứu cho thấy là ở cái giai đoạn này thì mình không có nên, giai đoạn cấp tính này thì mình không có nên đưa ra một cái tiên lượng nào hết, bởi vì nó có rất là nhiều cái điều mình không dự đoán trước được. As we get further out from the acute injury, that degree of uncertainty becomes a little bit less, and so we can be a little bit more certain about our prognostic ability as we get a little bit further out. Thì khi mà chúng ta vượt qua cái giai đoạn cấp tính này rồi thì cái sự không chắc chắn nó sẽ giảm dần, và chúng ta có thể dự đoán được cái diễn tiến của bệnh nhân như thế nào. I know it varies from hospital to hospital, but at our hospital, for patients who come in with a severe acute brain injury, depending on the situation, we often try to avoid, making any comments about sort of prognosis or things like that, at least for a couple of days into their hospitalization, as we see how they are once they stabilize. Thì có cái việc thực hành có thể khác nhau tùy từng bệnh viện, nhưng mà ở bệnh viện của cô thì thường ở trong những cái bệnh nhân nhập viện vì những cái tổn thương não nặng á, thì cấp tính á, thì trong một vài tiên á, thì cô sẽ không có đưa ra một cái tiên lượng nào hết, mà phải chờ một vài ngày để theo dõi cái tình trạng bệnh nhân có ổn định hơn hay không, thì sau đó cô mới được. Let's go to the next slide. So let's talk a little bit about symptom management in cases like this. Let's imagine that on the first day of the hospitalization, Mr. M was a bit agitated and the nurses noted some grimacing. And so he was given a little bit of an opioid medication, and so the team was wondering if he was in pain. Và sau đây chúng ta sẽ bàn một ít kiểm soát triệu chứng cho bệnh nhân. Thì mình ghi nhận thấy là ở cái ngày đầu tiên bệnh nhân nhập viện thì bệnh nhân có ông M này có vẻ là kích động, và điều dưỡng thì khi mà thăm khám thì báo là thỉnh thoảng bệnh nhân có nhăn mạch. Thì sau đó thì nhóm điều trị thì mới cho một cái liều nhỏ thuốc opioid. Thì sau khi cho thì thấy các bệnh nhân có vẻ thư giãn hơn, thì gợi ý cho thấy là ông có thể là có triệu chứng đau.
go to the next slide. So it can be very difficult to assess pain initially in patients who've had stroke or traumatic brain injury. What we do usually use instead is looking at sort of behavioral pain scales, such as looking at things like facial expression, looking at grimacing. Is the face sort of tight or is the face appearing relaxed? Thì cái việc mà đánh giá đau ở một bệnh nhân mà không có phản ứng thì rất là khó khăn, và thường những trường hợp này thì mình sẽ sử dụng cái thang đánh giá đau dựa trên hành vi để đánh giá vẻ mặt, thì để xem mặt bệnh nhân nhăn nhó hoặc là căng cứng, hoặc là vẻ mặt bệnh nhân thư giãn. We may look at the position of their limbs, are they not moving as such, relaxed, in their upper limbs, or are they bent or retracted in pain? Và mình cũng để ý đến cái vị trí những cái chi của bệnh nhân như thế nào. Thường là chi trên thì mình thấy là cái chi được thoải mái giãn ra, hay là co cứng, co cụm vào trong người. And for patients who are on a ventilator, we may look to see how they are complying with the ventilator. Are they tolerating it well, or are they kind of fighting the ventilator, for lack of a better word? Thì và nếu như trong trường hợp bệnh nhân cần phải thở máy thì mình sẽ xem là cái kiểu thở bệnh nhân với máy thở như thế nào. Bệnh nhân thở êm hay là bệnh nhân có biểu hiện là thở không có ổn, bệnh nhân có chống máy. It's not uncommon for patients who have severe acute brain injury to have headache related pain. Usually when we think about management, we often will use sort of non-opioid related strategies first, such as Tylenol or acetaminophen. And usually we will avoid NSAIDs because of if there's a bleeding risk. Thì những trường hợp mà bệnh nhân bị tổn thương não cấp tính thường bệnh nhân rất là thường gặp triệu chứng đau đầu, và đối với những trường hợp đau đầu này thì mình sẽ sử dụng những cái thuốc giảm đau không opioid trước, như là những cái thuốc như là paracetamol, acetaminophen, hoặc là mình sẽ tránh sử dụng NSAID, bởi vì NSAID sẽ tăng nguy cơ bị xuất huyết. We'll often use gabapentin or pregabalin as other options to help with pain. And then if needed, we will use opioids, typically short-acting opioids, to help with more acute pain. Và hoặc là mình có thể sử dụng thêm gabapentin hoặc pregabalin. Thì trong những trường hợp đau nhiều thì mình sẽ sử dụng opioid, nhưng mà chú ý sử dụng dạng tác dụng nhanh. We can go on to the next slide. So other symptoms that can commonly occur, I think for patients who have a hypoxic ischemic encephalopathy, we may see myoclonus. Thì ngoài ra những cái triệu chứng khác như là ở những bệnh nhân bị bệnh não do thiếu oxy máu thì bệnh nhân có thể có cái triệu chứng rung giật cơ. And myoclonus are these sort of abrupt, sort of irregular contractions of the muscles. They're usually non-rhythmic. Thì đây là những cái biểu hiện là có những cái cơn co cơ một cách đột ngột, không có quy tắc, không có nhịp gì hết. And these tend to respond well to anti-epileptic medications, such as valproic acid or levetiracetam. Và những triệu chứng này thì có thể là đáp ứng tốt với những cái thuốc chống động kinh như là chống co giật như là acid valproic hoặc là levetiracetam. Benzodiazepines are very effective as well, but a little bit challenging because they can sometimes sedate the patient a bit. Những cái thuốc như benzodiazepine thì cũng rất là hiệu quả, tuy nhiên là nó sẽ có một cái tác dụng ngoại ý, đó chính là làm cho bệnh nhân ngủ nhiều hơn. The other thing that we can commonly see is in patients who've had a severe acute brain injury. Maybe not in the case of the patient the example that I showed, but in other patients who have more of a more severe injury, you may see what's called storming, which is actually paroxysmal sympathetic hyperactivity. Thì một số bệnh nhân khi mà bị những cái tổn thương não cấp tính mà nặng, không phải trong trường hợp này, thì người ta có thể có một cái hiện tượng gọi là hội chứng tăng hoạt giao cảm kịch phát. And in these patients, you may see wild swings in their blood pressure, in their heart rate, even in their respiratory rate as well. Thì mình sẽ thấy được có cái sự dao động rất là lớn về huyết áp, hoặc nhịp tim, hoặc là nhịp thở của bệnh nhân. During these episodes, patients may appear very uncomfortable and have increased muscle tone and be sweating as well. Thì trong những cái cơn này thì bệnh nhân sẽ rất là không thoải mái, bệnh nhân sẽ bị tăng trương lực cơ hoặc là bị vã mồ hôi rất là nhiều.
These can be challenging to treat, but we typically use medications such as beta blockers, or we use, again, benzodiazepines can be helpful or anti-epileptics. Và trong những trường hợp này thì mình có thể thường sẽ khá khó khăn để mình kiểm soát triệu chứng. Thì mình có thể sử dụng những thuốc như là propranolol hoặc là những cái thuốc ngủ như benzodiazepine, những thuốc chống động kinh, gabapentin. It's very important, though, when you do have a patient who is demonstrating this activity, it's important to look for other causes, because if they are having infection or pain or sometimes even seizures, they can manifest in a similar way. Thì điều quan trọng là mình cần phải loại trừ các nguyên nhân khác. Nếu như bệnh nhân có nhiễm trùng, bệnh nhân có đau hoặc là bệnh nhân có cái cơn co giật thì bệnh nhân cũng sẽ có biểu hiện tương tự giống như là cái hội chứng tăng hoạt giao cảm kịch phát này. And then let's go on to the next slide. And I think the last symptom I want to just highlight in the acute stage is some agitation and delirium, which I think you're probably all familiar with treating, but I think importantly just to kind of reemphasize that it's important to look for potential triggers of this and trying non-pharmacologic treatments first. Thì một trong những cái triệu chứng mà mình cần phải để ý đó chính là những bệnh nhân bị kích động hoặc sảng. Thì cô nghĩ là mình cũng có khá nhiều cái kinh nghiệm để mà kiểm soát cái triệu chứng này rồi. Nhưng mà một điều quan trọng mình cần nhớ là mình cần phải tìm được những cái yếu tố thúc đẩy bệnh nhân vào cái trạng thái kích động hoặc sảng này. Và luôn luôn mình bắt đầu áp dụng điều trị bằng những cái điều trị không dùng thuốc trước. If an antipsychotic is needed for agitation, we recommend low doses. And generally in neurology, if a patient has any history of Parkinson's disease or extrapyramidal symptoms, we do try to pick more atypical antipsychotics rather than typical antipsychotics. Thì trong trường hợp mà bệnh nhân cần sử dụng thuốc để kiểm soát các triệu chứng thì mình có thể sử dụng thuốc chống loạn thần với liều thấp. Và đặc biệt là ở trong thần kinh thì nếu như bệnh nhân có tiền căn bị Parkinson hoặc là bệnh hội chứng ngoại tháp thì mình sẽ chọn những cái thuốc chống loạn thần không điển hình hơn là những cái thuốc chống loạn thần điển hình. Let's go on to the next slide. So after 7 days in the hospital, the patient was discharged with ongoing right-sided spastic hemiplegia, and he also had some ongoing speech issues that were gradually improving. Thì sau 7 ngày nhập viện thì ông M được cho xuất viện, nhưng mà ông vẫn còn yếu nửa người phải và có co cứng cơ. Thì cái lời nói của ông bị suy giảm, nhưng mà sau đó thì có sự cải thiện hơn. So let's talk a little bit more about some of the palliative care management for longer term effects of a severe acute brain injury. Let's go on to the next slide. Thì sau đây chúng ta sẽ nói về những cái kiểm soát triệu chứng dài hạn hơn, triệu chứng mãn tính của những cái trường hợp bệnh nhân bị những cái tổn thương não cấp tính mức độ nặng. So pain after a severe acute brain injury is not an uncommon symptom, and I think is often underappreciated. It can occur in a number of different ways. Thì những cái trường hợp đau sau một cái tổn thương, đau mãn tính sau một cái tổn thương não cấp tính nặng thì là những triệu chứng rất là thường gặp, nhưng mà thường là mình không có để ý quá nhiều đến những triệu chứng đau này. Nó có thể biểu hiện rất là đa dạng. Whenever you have an injury to the brain or spinal cord, you do have the potential for development of spasticity. And that's typically helped through physical therapy and through motion exercises, but medications such as baclofen or other medications that have antispasmodic activity can be really helpful. Thì đối với khi nào mình có một tổn thương lên não hoặc là tủy sống thì mình sẽ có cái nguy cơ là bị co cứng sau đó. Thì về việc mà kiểm soát triệu chứng này thì mình có thể sử dụng những cái phương pháp vật lý trị liệu hoặc những cái bài tập vận động. Về thuốc thì mình có thể sử dụng baclofen hoặc là những cái thuốc hỗ cơ khác. One thing we actually see fairly commonly is actually post-stroke shoulder pain, which can be caused by a number of reasons. Sometimes actually sort of mini fractures can happen in the shoulder in the context of sort of the injury or dislocation, and so physical therapy can help to strengthen and those shoulder muscles as well. And we can use NSAIDs or
tricyclic antidepressants sometimes can be helpful too. Thì một trong những cái biểu hiện đó chính là bệnh nhân sẽ bị đau vai sau đột quỵ. Thì cái trường hợp những cái nguyên nhân này có thể do là vi gãy xương, chấn thương, lúc bệnh nhân có cái tổn thương não hoặc là bệnh nhân bị trật khớp. Thì mình điều trị thì cũng có thể sử dụng một cái trị liệu, và dùng thuốc thì có thể sử dụng NSAID hoặc gabapentin hoặc thuốc chống trầm cảm hoa vòng. And in approximately, it's estimated somewhere around 1 to 10%. I personally would think in the lower end, stroke pain syndrome, which is a central pain syndrome that is typically due to injury to the thalamus and some of the deeper sensory structures. Thì mình sẽ có một cái thể khác là chiếm từ 1 cho tới 10%, nhưng mà con này là thường là hiếm gặp, khoảng 1% thôi. Chính là hội chứng đau sau đột quỵ. Đây là một cái đau trung ương, thì có thể là do tổn thương cái vùng đồi thị hoặc là những cấu trúc và cảm giác ở sau. Patients will often describe sort of a burning kind of sensation or a deep type of pain that is in the affected extremity of the stroke. Thì thường bệnh nhân sẽ mô tả là cảm giác bỏng và đau phía sau của cái chi mà bị ảnh hưởng bởi cái tổn thương não. These are hard to treat, but we do see some benefit with anti-seizure medications, specifically gabapentin or pregabalin, as well as tricyclic antidepressants. There's at least one study that has shown some benefit with tricyclic antidepressants in this situation. Thì mình có thể kiểm soát cái vấn đề này bằng thuốc, có thể là sử dụng gabapentin hoặc pregabalin. Thì có một cái nghiên cứu, ít nhất là một nghiên cứu cho thấy là hiệu quả của cái việc kiểm soát triệu chứng đau này bằng những thuốc chống trầm cảm ba vòng. Non-pharmacologic strategies are very important for these too, including massage, physical therapy. There's some benefit to acupuncture as well as thinking about strategies such as cognitive behavioral therapy. Và một số cái phương pháp không dùng thuốc như là massage hoặc vật lý trị liệu. Có một số nghiên cứu cho thấy là châm cứu có hiệu quả, và một cái phương tiện nữa là liệu pháp nhận thức hành vi. Go on to the next slide. Other than pain, depression and anxiety are really important to screen for after severe acute brain injury, and it's actually estimated to affect up to 1/3 of patients who have severe acute brain injury. Và một trong những cái triệu chứng khác cần phải để ý trong những trường hợp bệnh nhân bị tổn thương não cấp tính nặng, đó chính là triệu chứng về tâm lý, cảm xúc của bệnh nhân. Thì trầm cảm lo âu là một vấn đề rất là lớn, có thể gặp ở khoảng 1/3 số bệnh nhân sau chấn thương não. Selective serotonin reuptake inhibitors are really first-line treatment, in these cases, and the choice of which antidepressant that you use is really dependent on kind of the, other patient features, and highly recommend sort of early counseling to help patients kind of cope with some of the changes to their function. Và cái điều trị đầu tay những trường hợp mà trầm cảm lo âu này là thuốc chống ức chế tác thu serotonin. Và cái việc lựa chọn thuốc nào thì tùy theo từng bệnh nhân. Và một cái điểm mình cần lưu ý đó là cô đề nghị mình cân nhắc tham vấn tâm lý sớm, sẽ mang lại nhiều cái lợi ích. I do want to highlight, and I should have probably included a slide about it here, is that patients are amazingly resilient after these type of injuries, and I think a important kind of concept to keep in mind is when we think about patients who on a sort of severe injury, we often see that the further out they get from their injury, the more they're able to adapt to the changes, and the higher they'll actually rate their quality of life. Thì cô cũng nói là cô cần phải thêm một cái slide về cái khả năng hồi phục của bệnh nhân rất là lớn. Thì nếu như bệnh nhân có thể cải thiện được những triệu chứng này thì cái khả năng hồi phục, cái khả năng họ quay trở lại cái cuộc sống là rất là cao. This has been demonstrated very well in patients who have acute spinal cord injuries, and looking at them over time about how they would actually rate their quality of life. Thì đây là những cái trong trường hợp bệnh nhân bị tổn thương tủy cấp tính. I think the other common symptoms that we may see after a severe acute brain injury, we can see delirium, especially because patients may have a communication impairment or cognitive impairment, and so using typical strategies to help with that, including non-pharmacologic strategies, are really important.
Thì những cái bệnh nhân này cũng có những cái cũng có nguy cơ bị sạn, đó là nguy cơ cao bị sạn do là họ bị suy giảm chức năng nhận thức và suy giảm chức năng giao tiếp. Thành ra là mình cần phải có những cái phương án không sử dụng thuốc để mà có thể hỗ trợ cho bệnh nhân. Fatigue is also a big piece, but I wish we had better treatments for it. We don't have great treatments aside from sort of encouraging sleep hygiene and making sure you're looking for things like obstructive sleep apnea or other causes. Thì một trong những triệu chứng có thể gặp đó là triệu chứng mệt mỏi. Thì mình không có cái thuốc nào hiệu quả để mà điều trị cái triệu chứng mệt mỏi này. Thì ngoài việc là mình hỗ trợ bệnh nhân để vệ sinh giấc ngủ, và khi trường hợp này bệnh nhân có mệt mỏi thì mình cần cân nhắc là bệnh nhân có những cái rối loạn giấc ngủ khác hay không đi kèm, như là hội chứng ngưng thở lúc ngủ. Data for stimulants has shown very little benefit. Và cái dữ liệu về những cái thuốc mà hưng thần thì không có nhiều bằng chứng ủng hộ. We can go on to the next slide. There are a number of other symptoms that can come up that I think are also important to screen for. Things like post-stroke epilepsy, incontinence or bladder dysfunction, sexual dysfunction, or pseudobulbar affect. Thì một số các triệu chứng khác bệnh nhân có thể là động kinh sau đột quỵ, hoặc là bệnh nhân bị bí tiểu, hoặc rối loạn hoạt động bàng quang, hoặc là hội chứng giả hành. And pseudobulbar affect, just to clarify what I mean by that, that's for patients who have sort of pathological laughing or crying responses to a situation. Thì cái hiệu ứng giả hành, ý cô nói là cô có tức là bệnh nhân sẽ có một cái biểu hiện vật lý trong cái việc cười hoặc là khóc, tức là họ sẽ cười hoặc khóc trong những cái hoàn cảnh nó không phù hợp với cái như bình thường. If patients do have this symptom of the pseudobulbar affect, it's important to counsel families about it because it can often lead to a lot of tension in families if the patient may be expressing their emotions in a way that seems inappropriate for a situation. And so having understanding of that can be really helpful. Bởi vì nếu như bệnh nhân có trường hợp mà bệnh nhân bị triệu chứng giả hành này thì cái điều quan trọng là mình phải tư vấn cho gia đình. Bởi vì nếu như mà gia đình không hiểu được thì bệnh nhân có những cái biểu hiện nó không phù hợp như vậy thì nó sẽ gây ra những cái hiềm khích, những cái căng thẳng ở trong gia đình không đáng có. On to the next slide. Thank you. So in terms of thinking about goals of care for these patients, as I mentioned again, there can be a lot of uncertainty in prognosis, and usually I recommend that in the first meeting with families, it's really focusing on trust building and understanding kind of where they are in thinking about this and what their understanding is of the patient's illness. Và một số điều cô cần nhấn mạnh ở trong cái việc mình xác định mục tiêu chăm sóc, đó chính là bởi vì mình có rất là nhiều cái sự không chắc chắn về tiên lượng của bệnh nhân, do đó trong cái cuộc gặp đầu tiên đối với gia đình thì cái việc mình cần làm đó chính là mình xây dựng lòng tin ở gia đình, và mình cần phải tìm hiểu chính xác là ở thời điểm này thì gia đình đã hiểu như thế nào về tình trạng bệnh của bệnh nhân rồi. I do find that, at least personally, I find that sometimes setting the stage for the future can really help families. So making sure that I'm aligning with their hopes and hoping for the best along with them, but also helping them to prepare for the worst. Thì mình cần phải có mình phải chuẩn bị cho tương lai cho gia đình. Mặc dù là mình sẽ lắng nghe những cái hy vọng của họ hy vọng là bệnh nhân hồi phục, hoặc là hy vọng những cái điều tốt nhất, và mình hy vọng là bệnh nhân cũng đạt được như vậy. Tuy nhiên là mình vẫn phải giải thích và chuẩn bị cho họ những cái điều có thể xảy ra. We can go to the next slide. So when we think about kind of prognosis in a severe acute brain injury, I think it's important to keep in mind that, as I mentioned, uncertainty is the rule. And we estimate that it can take at least 6 months after a cardiac arrest or stroke, and up to 1 to 2 years after a traumatic brain injury until patients sort of plateau. Thì khi mà mình nói về cái tiên lượng những bệnh nhân bị tổn thương não cấp mức độ nặng, thì một cái điều mình cần luôn luôn nhớ đó chính là cái sự không chắc chắn, đó là một cái quy luật, thì không ai có thể chắc được hết. Và mình cần ít nhất là 6 tháng trong trường hợp bệnh nhân bị ngưng tim hoặc là bệnh nhân bị đột quỵ, và ít nhất là 1 tới 2 năm sau khi bệnh nhân bị một cái tổn thương não do chấn thương, để bệnh nhân có thể bình phục hoàn toàn về cái mức bình nguyên nó ổn định.
And I will say, at least in my own personal experience, I would say that patients who have speech deficits following a stroke, that they may see recovery even out further, from those markers, that we can continue to see improvement in speech. Và có thể là từ cái kinh nghiệm của cô thì cô thấy là ở cái triệu chứng lời nói chẳng hạn, vấn đề về lời nói của bệnh nhân thì có thể là một thời gian dài hơn là 1 đến 2 năm thì sau đó thì vẫn có những cái thay đổi, những cái cải thiện về lời nói của bệnh nhân. I think it's really important to note that period of time of recovery can be really difficult. For many of these patients, they may need to either be in an institution or be at home with a lot of family support, so it can be really a difficult time. Và một cái điều mà cô cần nhấn mạnh đó chính là cái khoảng thời gian mà bệnh nhân hồi phục này là một cái khoảng thời gian rất là nhiều cái thử thách đối với gia đình. Thì bệnh nhân có thể là ra vào cái cơ sở chăm sóc y tế rất là nhiều lần, hoặc là bệnh nhân có thể ở nhà, nhưng mà đòi hỏi là gia đình phải có rất là nhiều cái sự hỗ trợ mới có thể là vượt qua cái giai đoạn này được. Go on to the next slide. So we think about kind of how to kind of communicate prognosis to patients. I think this is a very it's a very individualized sort of strategy, and I think it's very it's different in different cultures. I think I have personally found that using kind of a best case, worst case scenario in these situations can be helpful in helping families to understand the uncertainty about the patient's prognosis, but also still providing them information about what that patient's life might look like. Thì cái việc mà mình trao đổi về tiên lượng bệnh nhân thì theo cô hiểu là ở từng cái bối cảnh văn hóa khác nhau thì nó có sự khác nhau. Tuy nhiên là theo cái kinh nghiệm bản thân của cô thì cái phương pháp mà có thể hiệu quả đó chính là mình cung cấp thông tin cho bệnh nhân theo cái kiểu là tình huống tốt nhất là có thể như thế nào và xấu nhất như thế nào, để bệnh nhân và gia đình có thể hiểu được là có rất là nhiều cái sự không chắc chắn về cái tiên lượng. Song song đó là gia đình cũng có thể hiểu được là cũng có được cái thông tin về chuyện là bệnh nhân có thể diễn tiến đến những cái tình huống như thế nào. I really encourage the trainees that I work with to avoid talking about specific numbers and statistics, and instead focusing on the person and focusing on what their function might be like, and helping the family to imagine what life might be like in different scenarios. Và khi mà cô hướng dẫn những cái những cái bác sĩ trẻ thì cô thường khuyên là mình tránh nói về cái con số tỷ lệ phần trăm, mà mình tốt nhất là mình nên cho cái gia đình thấy được, tưởng tượng được một cái bức tranh là cuộc sống bệnh nhân sẽ như thế nào ở trong tương lai, sẽ có những cái tình huống nào xảy ra bệnh nhân, về cái triệu chứng cũng như về chức năng của bệnh nhân sẽ như thế nào. I would love to hear from all of you a little bit at the end about some challenges that you've come across and kind of how you've approached sort of communicating prognosis with your patients, especially if you've had any experience with any neurology patients. Thì cô cũng muốn là hy vọng là các anh chị có thể trao đổi thêm về cái việc mà mình trao đổi về tiên lượng bệnh nhân như thế nào, và đặc biệt là những trường hợp mà ví dụ mình có chăm sóc bệnh nhân nào có vấn đề về thần kinh. And then we can go on to the next slide. I don't know if you've seen this, before. This is just one tool of many, for thinking about ways of talking about this with families. This is called the best case, worst case scenario, and the website is on here if you want to take a look at it. This is one tool that I think can be helpful if you have sort of a choice between two options, for a patient, or if you're trying to decide about undergoing some type of a surgery, for a patient with a severe acute brain injury, this can be helpful. Thì đây là một cái công cụ mà cô thường hay sử dụng và cô thấy khá là hiệu quả để giải thích cho bệnh nhân. Thì đây là có cái thông tin về cái website ở trên đây. Thì khi mà mình giải thích cho bệnh nhân có hai cái lựa chọn thì mình sẽ sử dụng những cái phương pháp về trường hợp tốt nhất, xấu nhất và trường hợp có thể xảy ra nhất. In this tool, what you do is you basically map out for the family what life might look like if the patient undergoes a procedure, for example, a feeding tube procedure, what the best case scenario is and what the worst case scenario is in terms of what it might look like. And then it requires the clinician to give an estimate of where they think the patient is on that line of uncertainty.
Thì đem thí dụ như mình giải thích cho bệnh nhân, ví dụ trong trường hợp là mở dạ dày ra da chẳng hạn, thì mình sẽ vẽ cho bệnh nhân cho người nhà một cái hình. Như vậy thì trong cái tình huống tốt nhất là cái ngôi sao thì như thế nào, mình cho gia đình thấy một cái hình ảnh một cái bệnh nhân như thế nào đó để họ có thể tưởng tượng được người thân của họ như thế nào, và trong tình huống xấu nhất là người thân của họ sẽ như thế nào. Và lúc đó mình sẽ vẽ trên cái đường nối hai cái tình huống đó là cái vị trí mà mình nghĩ là nhiều khả năng bệnh nhân sẽ ở cái vị trí này, thì mình cho họ một cách mường tượng để họ đưa ra quyết định. And then importantly, also the clinician maps out what the other side of the choice is if they don't undergo the certain procedure, what life might look like. Và một cái điều nữa là thí dụ như họ chọn phương án này mà họ không chọn phương án kia, thì trong trường hợp họ không chọn cái phương án đó thì mình cũng cần phải nói cho biết là trong trường hợp không chọn thì sẽ có những cái tình huống gì sẽ xảy ra, những kịch bản nào có thể xảy ra. This is just a tool. It's not appropriate for all situations, but I think it can sometimes be helpful if you have a situation where there's a procedure that's being considered and there's a lot of uncertainty around it. Thì có thể là không phải trường hợp nào mình cũng phù hợp để sử dụng cái hình ảnh, cái phương pháp này. Tuy nhiên thì cô nghĩ đây là một cái phương pháp mình có thể thử để mà để giúp gia đình đưa ra một cái quyết định giữa hai cái lựa chọn mà mình có nhiều cái sự không chắc chắn ở trong đó. And then we can actually go to the next slide. And the last piece I wanted to just touch on was that, when we think about the palliative care needs of patients with severe acute brain injury, we also think about the families as well and their caregivers. And the needs can be very high after severe acute brain injury. Thì khi mình nói về chăm sóc giảm nhẹ cho những cái bệnh nhân mà gặp những cái tổn thương não cấp tính nặng, thì ngoài cái nhu cầu của bệnh nhân, rồi mình cũng cần phải nói tới nhu cầu của gia đình, của cái người chăm sóc bệnh nhân. Và thông thường là sau những cái biến cố này thì cái nhu cầu của người chăm sóc có thể rất là lớn. Patients can have a lot of needs after a severe acute brain injury, and so there can be financial implications for families, or maybe the patient was the breadwinner in the family and is no longer able to provide, and so this can have big financial implications for families. Thì có thể là sau khi mà bệnh nhân bị cái sự biến cố này thì bệnh nhân cần rất là nhiều cái sự chăm sóc, và cái sự chăm sóc đó phải đến từ những cái và gia đình phải chi trả cho những cái hoạt động này, hoặc là trong trường hợp mà cái người bệnh nhân mà bị tổn thương não này là cái người mà trước đây là cái người nuôi cả gia đình luôn, thì bây giờ mình có thể tưởng tượng được sao khi mà cái người nuôi cả gia đình bị một cái tai biến như vậy thì cái tổn thất về tài chính là rất là lớn đối với gia đình. Patients may need more help with their ADLs, their daily living tasks, and so things like transfers and moving from the bed to the toilet may be very hard for the patient. Và có thể là bệnh nhân sẽ cần có sự hỗ trợ rất là lớn để thực hiện những cái hoạt động cơ bản hàng ngày của bệnh nhân, những cái ADL. Ví dụ như bệnh nhân di chuyển từ bàn qua sang ghế, hoặc từ giường sang ghế chẳng hạn, cũng cần có sự giúp đỡ rất là nhiều. Bệnh nhân đi vệ sinh chẳng hạn cũng cần có sự rất là nhiều cái chăm sóc từ phía gia đình. And emotional stress for caregivers can be quite high. In fact, they've looked at some studies that have looked at the burden on caregivers, and caregivers may have a much higher rate of depression than their peers. Và một cái vấn đề nữa là chính những cái căng thẳng về cảm xúc và tình cảm của cái người chăm sóc. Và một số nghiên cứu cho thấy là ở những cái người chăm sóc những cái người mà bị tổn thương não cấp tính mức độ nặng này, thì cái tỷ lệ cái người chăm sóc bị trầm cảm thì có thể cao hơn cả cái tỷ lệ trầm cảm ở những cái bệnh nhân sau bị chấn thương não cấp tính mức độ nặng. Caregivers also have a higher rate of cardiovascular disease and other comorbidities than than their peers as well. Sorry, the peers. What? Then if then healthy controls than non-caregivers. Thì tức là ở những cái người mà chăm sóc mà bệnh nhân mà bị tổn thương não cấp tính mức độ nặng như thế này, thì cái nguy cơ mà họ bị trầm cảm sẽ cao hơn dân số chung nhóm chứng, cũng như là họ sẽ có nguy cơ bị những cái bệnh lý về tim mạch cao hơn, cũng giống như là những cái bệnh đồng mắt sẽ bị nhiều hơn đối với những cái người khỏe mạnh khác ở trong xã hội.
So, just to summarize again, just thinking about kind of the palliative care needs for patients with severe acute brain injury, I think that it falls into a number of categories. We need to think about symptom management, both in the acute and chronic phase. We need to think about kind of management of depression and anxiety. We need to think about caregiver needs, and we need to think about how we manage goals of care. Thì nói tóm lại thì đối với những cái chăm sóc giảm nhẹ cho những cái bệnh nhân mà bị những cái tổn thương não cấp tính mức độ nặng, thì đầu tiên là mình cần nghĩ đến cái kiểm soát triệu chứng thể chất cho bệnh nhân ở cả giai đoạn cấp tính và những giai đoạn mãn tính sau đó. Cái thứ hai là mình quản lý những cái triệu chứng về tâm lý, có thể là trầm cảm hoặc là lo âu. Thứ ba là mình cần chú ý đến cái người chăm sóc bệnh nhân, và cái thứ tư là vấn đề về trao đổi và xác định cái mục tiêu chăm sóc của bệnh nhân. Đó là 4 cái lưu ý. I'd love to take any questions, or comments. I would also really appreciate hearing a little bit about your experience. I've never had the chance to go to Vietnam, and I'd love to hear a little bit about, what your experience has been in navigating the uncertainty with patients. Và sau đây thì cô sẽ có một cái khoảng thời gian để mình có thể hỏi câu hỏi, cũng như là cô cũng rất là muốn nghe các anh chị chia sẻ thêm về cái thực hành của mình, cách mà mình đối phó với những cái sự không chắc chắn trong cái việc đưa ra tiên lượng chăm sóc bệnh nhân như thế nào. Tại vì cô chưa có cơ hội làm việc ở Việt Nam, cho nên chưa có hiểu rõ cái thực hành ở Việt Nam như thế nào. Các anh chị có ai có câu hỏi gì không ạ? Dược vậy thôi anh. Thì thường những cái trường hợp này á, anh thấy là đa số kể cả tim mạch và thần kinh á, thì thường có cái trường hợp ví dụ như người ta trong vô cái cấp cứu xong rồi cố cứu qua cái giai đoạn đó, và sau đó mình không có thể nào mà làm người ta hồi phục lại những cái cơ bản. Thường sẽ có những cái sự hối tiếc của người nhà, ví dụ như là biết vậy tôi không cứu, thì đó thì kiểu đó thì biết vậy thì mình sẽ làm thế nào trong cái trường hợp này? Dạ rồi, em cảm ơn anh. So there's a question from the fellow about the uncertainty. For example, if patient in the acute phase, and the patient have to go through a lot of life-sustaining treatment and all the discomfort from all the treatment, but then the patient doesn't get back to the function that they already they had, but they continue to deteriorate, and then the family might they try a lot, but it didn't help. What if they didn't really try a lot of discomfort measure at the very beginning? So how do we respond to that situation? I think that's such a really important question. So thank you so much for that. I think that, it is really tough. It goes back to that initial sort of, when we think about those trajectories, that initial sort of picture, if it can go kind of either way, prove or they cannot. I think in those situations, I actually think that best case, worst case scenario can actually be really helpful in talking to families a little bit about that choice. Intensive life-sustaining treatment. You may, looking at that sort of best case, worst case scenario, you may map it out and say, if the patient undergoes the most intensive treatment, they may be spending months in rehabilitation, undergoing a lot, and they may have decreased function. Or the alternative is not undergoing those treatments and being able to potentially be at home. And so, you may map out those two options, and I can talk about that in a little more detail, but I'll let you translate that piece first. Thì cô cũng cảm ơn anh Thành vào cái câu hỏi đó, một câu hỏi rất là thiết thực. Tức là khi mà mình nói đến những cái sự không chắc chắn này thì mình cần phải quay lại cái diễn tiến bệnh tật. Như lúc nãy mình trình bày, nó sẽ có hai cái hướng.
để mà mình giải thích cho bệnh nhân về cái tình huống tốt nhất và tình huống xấu nhất có thể xảy ra. Thì có thể là bệnh nhân sẽ trải qua rất là nhiều cái can thiệp y khoa, nhưng sau đó thì cái chức năng lại không đạt được như muốn, hoặc là bệnh nhân có thể là quay trở lại nhà để mà có cái sự thoải mái như bệnh nhân mong muốn. And then can you scroll down to the slide with the best case, worst case at the near the very end? There we go. Yeah. So I think this can sometimes be helpful in those situations, because you could replace where there on that slide, it could say, intensive life-sustaining treatment on one side or comfort care on the other side. And I think the most important part about this kind of tool is that it requires the physician to give a guess as to what they think is most likely. And so even though a patient may have there may be a lot of uncertainty about a patient, we usually still have some idea that, patient's going to have a long road to recovery if we go down the one path, and they may not get back to 100%. And so I think we can still communicate some of those pieces in this kind of best case, worst case scenario. Thì cô nói là mình có thể áp dụng cái kỹ thuật mà trường hợp tốt nhất, xấu nhất này để có thể cho bệnh nhân đưa ra lựa chọn, hoặc là điều trị tích cực tới cùng, hoặc là mình chọn cái chăm sóc mà chú trọng cái sự thoải mái cho bệnh nhân. Và mặc dù mình nói là mình sẽ có rất là nhiều sự không chắc chắn, nhưng mà ở từng trường hợp thì mình sẽ có một số cái nhận định để cho mình thấy được là cái trường hợp cùng thì có thể là sẽ cần phải có trải qua rất là nhiều cái khó khăn để mà đạt được cái mức độ chức năng trước đây. Thì mình sẽ có một vài cái linh tính để cho mình thấy được là bệnh nhân sẽ, thì đây là một cách để mình có thể giải thích cái này cho bệnh nhân. Thank you for that question. Any other questions? I think a part of his questions is to deal with the regrets of the family. The regrets family. Yeah, for foregoing with the intensive treatment, but not getting the satisfying result that they want. 100%. Yeah, I think that part is really. I do try to, often follow families and provide additional support in terms of kind of just calls and checking in and seeing how they're doing. I think that, the way that we can also help support families is by, really kind of listening to what it is that they have to say, listening to their concerns and emotions, and then really just, helping to provide some supportive statements that, telling them, we really did all we could. We really put the best interest of the patient at front, validating and helping them to feel like they made the right choice. Yeah. Okay. Thì cô cũng có nói là đối với những trường hợp bệnh nhân có những cái hối tiếc như vậy thì mình có thể bệnh nhân, đó chính là mình lắng nghe cái tâm sự của bệnh nhân lúc đó, bệnh nhân lắng nghe gia đình ở cái thời điểm đó và lắng nghe coi họ chia sẻ như thế nào về cái quyết định của họ ở trong cái thời điểm ở trong quá khứ. Và một cách mà mình có thể hỗ trợ họ đó chính là mình cho những cái câu khẳng, tức là ở trong cái thời điểm đó họ đã đưa ra những cái chọn lựa mà lúc đó họ đã cân nhắc dựa vào những cái lợi ích tốt nhất cho bệnh nhân ở cái thời điểm đó, những cái gì có thể tốt nhất ở thời điểm đó, thì mình sẽ sử dụng những cái khẳng định như vậy để mà hỗ trợ cho cái quyết định của bệnh nhân, của gia đình. Any other questions or comments? Dạ, thì mình có câu hỏi hoặc là có cái góp ý gì không ạ? Có. Các anh chị nào mình có thể nhắn tin để một chat mic để mình hỏi. Một số câu nhưng mà không biết là có phải đúng về cái chuyên ngành là chăm sóc nhẹ hay không, hay là nó lẫn lộn nhiều phục hồi chức năng á. Ví dụ như là cái vấn đề mà cho vận động sớm, không biết cái kinh nghiệm của cô là sớm thì thường là bao lâu là bệnh sẽ cho bệnh nhân vận động được, và những bệnh nhân mà đột quỵ thường á, thì họ
ngoài cái tử vong do cái bệnh chính bệnh nặng của họ thì còn các biến chứng khác, ví dụ như là viêm phổi hít đó, thì cô có thể chia sẻ thêm về cái phòng ngừa những biến chứng đó không ạ? So there's a questions about cảm ơn em. There's a questions about early mobility in patient with stroke, and her question is that how early when should we start patient to start movement? I think that's a great question. And the second one is patient with stroke might have different complications. One of that is the aspiration, pneumonia. So how do you prevent that complication in patient with stroke or stroke? Those are two great questions. What I would say in terms of mobility, the earlier the better. So usually we actually try to get people mobile, even as long as they are hemodynamically, usually after 4 hours. Normally we are trying to at least get people out of bed and into a chair so that they are kind of moving a little bit more. And we usually have our physical therapists actually start assessing the patients very early. So the earlier the better in terms of mobilizing after a stroke. Thì về cái vận động mà sớm sau cái đột quỵ thì cô nói là theo kinh nghiệm của cô là hễ là bệnh nhân ổn định về mặt huyết động thì mình có thể cho bệnh nhân vận động càng sớm càng tốt, thì có thể là 24 giờ sau đó thì có thể vận động được, và thường thì mình sẽ có sự hỗ trợ của các anh chị kỹ thuật viên vật lý trị liệu, thì họ sẽ lượng giá bệnh nhân ở cái thời điểm nào có thể cho bệnh nhân vận động, ít nhất là vận động là di chuyển từ giường ra qua ghế chẳng hạn. In terms of the aspiration, that's a great question, and it's a difficult one. What I will say is that we usually do a bedside swallow evaluation when a patient does come in with a stroke to see whether or not they can swallow safely, or to see if their diet needs to be changes in terms of consistency. Thì về cái chuyện mà phòng ngừa cái hít sặc thì mình sẽ có những cái đánh giá tại giường về cái chức năng nuốt của bệnh nhân, và khi mà nó có vấn đề thì mình sẽ thay đổi cái thành phần cấu trúc, cái chất liệu của thức ăn để lựa chọn cái chất liệu nào phù hợp nhất để ngừa cái biến chứng hít sặc. If there's a lot of aspiration risk, that we will sometimes discuss putting a feeding tube in the patient as a temporary measure to try to be able to get them nutrition while they rehab from their stroke. Thì nếu trong trường hợp mà bệnh nhân bị cái khả năng hít sặc cao quá, để thảo luận về cái chuyện mà đặt cái xông dạ dày cho bệnh nhân ở trong một cái thời gian ngắn, để mà mình vừa có thể bổ sung dinh dưỡng mà vừa chờ bệnh nhân hồi phục lại sau cái tổn thương đó. It does become complicated though, because as you can imagine, there are some patients who never improve enough to be able to take the feeding tube out. Và nó sẽ cũng khá là phức tạp, bởi vì sẽ có một số bệnh nhân là không thể nào hồi phục lại đến cái mức mà mình có thể rút cái xông dạ dày ra được. But I would say it's overall probably a smaller percentage where we end up having to put the feeding tube in. Và thì theo kinh nghiệm của cô thì chỉ có một số tỷ lệ ít là mình phải đặt cái xông dạ dày. Dạ, em cảm ơn. Cảm ơn. I wanted to also just mention again, what I will do is, you'll have access to all these slides, and I will also, I'll give the link out. If you feel free to send my email address, anybody can contact me anytime if they have questions. I will also provide the information about that International Neuropalliative Care Society in case anyone is interested. They can message me, and I can help arrange a membership for you. Thì cô cũng nói là mình sẽ chia sẻ cái email của cô cho các anh chị, thì các anh chị có câu hỏi gì có thể gửi thêm cho cô, hoặc là các anh chị có cái hứng thú với cái tổ chức chăm sóc giảm nhẹ thần kinh thì có thể liên hệ với cô, và cô có thể hỗ trợ thành viên của cái hiệp hội này.
So about the assessing pain in patient who's unresponsive. So what we usually we have is the PANAC or RB scale for dementia. Can we use that for a patient with SABI or? I think you could. Yeah, I think that would actually, I think they are similar enough that you would be able to use it. I think the one challenge would be like if a patient is like intubated, you know, that there might be some limitations there, but I think that would be very appropriate, you know, for assessing kind of the patient's kind of pain or discomfort. Mình có câu hỏi gì hỏi cô không ạ? Hoặc chia sẻ gì đấy? Dạ, em xin có một câu hỏi là đầu tiên là em thấy là cái mô hình mà cái best case với lại cái worst case của cô nó rất là hay, tại vì nó cũng là một cách để giải thích cho người nhà dễ hiểu hơn về cái tình trạng của bệnh nhân. Thì Alo, Vũ ơi, Vũ mở mic nói lại đi Vũ. Alo, Vũ ơi. Dạ đây. Ủa nãy nghe được tới đâu rồi? Tới chỗ cái mô hình này rất là hay để giải thích cho bệnh nhân. Dạ, thì đột quỵ nó cũng là một cái bệnh rất là thường gặp ở Việt Nam. Thì nó cũng chiếm cái tỷ lệ tử vong coi như là cao nhất luôn. Nhưng mà một trong những cái mà em thấy không biết là trên Hồ Chí Minh thì như thế nào, nhưng mà tại thành phố của em á, thì các bác sĩ về thần kinh hay là điều trị những cái đột quỵ á, thì người ta vẫn đang còn rất là ngần ngại kê những cái thuốc opioid cho bệnh nhân. Còn riêng cái trường hợp của em á, thì em cũng có những cái trường hợp mà gặp bệnh nhân trong những cơn mê sản á, mà kèm theo đó là bệnh nhân có kích thích bứt rứt, với lại không hẳn là hôn mê nhưng mà vẫn còn tri giác và cũng có biểu hiện những cái nét mặt đau đớn vậy đó. Thì tại vì trước đó bệnh nhân đã xài morphine rồi thì em mới mạnh dạn em tiếp tục sử dụng morphine. Nhưng mà đối với những trường hợp bệnh nhân chỉ đột quỵ thôi mà có sản, có biểu hiện đau đớn á, thì cái morphine mình sử dụng em xin hỏi cái kinh nghiệm của cô trong việc sử dụng morphine ạ. Cảm ơn em. So she has a questions of the use of opioid pain management with stroke. Because if the patient is already on opioids, it's easier to keep using it. If there's sign suggesting the patient might have pain, but if the patient who haven't used opioid before. So. Yeah, if the patient hasn't been on an opioid before, I usually start if they haven't responded to Tylenol or other measures like even repositioning or things like that to try to help with pain, I will usually start the smallest dose possible if they are opioid naive. Which opioid do you most commonly use in the hospital? The one opioid. So there's for the strong opioid, the one that all hospital have is morphine, the IV form, but the more acceptable one would be tramadol, the moderate one. Yeah. I would probably, I think either would be okay, but I would just use the very smallest dose possible. Most patients, I will say, in terms of, the acute pain, I find that I only need to use those medications for maybe, a few days to a week at most. And oftentimes people don't need opioids after that. If they have pain after that, it's more often either pain or central, that sort of thalamic type of pain I was talking about, in which case you might think about using a different class of medications entirely. Thì cô có chia sẻ là
Đối với trường hợp mà những cái bệnh nhân chưa bao giờ xài opioid trước đây á, thì những trường hợp đó thì nếu như mà cô sẽ sử dụng những cái thuốc không opioid trước. Nếu như mà không có bớt đau, không có biểu hiện là bệnh nhân vẫn còn rên rỉ, vẫn còn nhăn nhó, hoặc là sau khi mà chỉnh tư thế bệnh nhân mà bệnh nhân vẫn còn rên rỉ nhăn nhó, thì mình có thể sử dụng opioid và mình có thể sử dụng cái liều thấp nhất có thể. Thì cô mới hỏi là mình có những cái dạng nào, thì ở Việt Nam thì mình có là morphine dạng tiêm. Tuy nhiên là với những cái bác sĩ mà không có hay sử dụng morphine thì mình có thể sử dụng tramadol. Thì mình có nói cô sử dụng tramadol đường tĩnh mạch chẳng hạn, thì cô cũng nói là cả một trong hai cái đều được, nhưng mà cô sẽ xài cái liều thấp nhất có thể để thử cho bệnh nhân. Và theo kinh nghiệm của cô thì thông thường là ở những trường hợp mà đau nhiều như vậy á, thì thường mình chỉ cần sử dụng từ 1 cho tới 2 tuần thôi, sau đó là ngưng, không có cần phải sử dụng dài hạn. Bởi vì sau cái thời điểm đó thì nếu như bệnh nhân có đau thì thường nó sẽ là những cái đau mãn tính, đau thần kinh hoặc là đau kiểu đồi thị, thì lúc đó mình sẽ sử dụng một cái nhóm thuốc hoàn toàn cái đau mà mình nãy giờ mình có trình bày. Các anh chị mình có câu hỏi gì không ạ? Dương, cho mình có một câu hỏi. Hello. Dạ. Trung hỏi đi Trung. Câu hỏi của mình là ví dụ như trong trường hợp những bệnh nhân đột quỵ nặng rồi bệnh nhân mê là khí quản, thì bệnh nhân có thể là nằm hồi sức kéo dài chẳng hạn. Vậy thì trường hợp cần tử thì trong hợp là bệnh nhân đang mê thì bệnh nhân bứt rứt động, thì lúc đó thì mình có thể đặt ra vấn đề là hoặc là bệnh nhân cần cái opioid, hoặc là tuy nhiên thì cũng bắt đặt ra vấn đề là bệnh nhân che lấp triệu chứng rối loạn điều chỉnh đó. Thì cho mình hỏi kinh nghiệm là ai sẽ quyết định opioid, hay là ví dụ như ai sẽ cần loại trừ trước rối loạn chuyển hóa, rồi ai sẽ quyết định cho opioid trong những trường hợp như vậy ấy. Okay. So we have one question from a neurologist, Dr. Trung. So his question is, for patient with stroke and patient have to be intubated and on a ventilator, so he or she might have agitation, and there might be a variety of causes for that manifestation. There might be pain, there might be metabolic derangement, or there might be urinary incontinence. So how do we decide when to use opioid for pain? Because if we use opioid, it might masking the more severe problem underlying. So who's gonna prescribe it? Who's gonna decide when to use opioid or finding other causes for the agitation? Thank you so much for that question. What I would say is that that does come up, and it comes up quite frequently. Normally what I try to do is look for everything else first. So I make sure that there's not urinary retention or constipation that's contributing. I make sure that the patient's sort of blood work, doesn't show any sort of signs of infection, sort of making sure that I've excluded some of those kind of other causes. I'll sometimes use a very small test if that all comes back and I don't see any kind of cause, and I am seeing some features of pain, such as the grimacing or discomfort on the vent or things along those lines. Then what I will often do is sometimes I'll use a very small test dose of opioid medication just to see if that leads to relief, that maybe that if that does relax the patient, if there was a component of pain. So that's usually what I will do in those situations before making it like a standing medication, more just doing a test dose to see how the patient responds. Thì thì cái câu trả lời của cô đó chính là cô rất là mình sẽ đi tìm loại trừ hết tất cả những cái nguyên nhân khác. Mình sẽ kiểm tra để xem bệnh nhân có cầu bàng quang hay không, bệnh nhân có bị táo bón hay không, hay là mình sẽ kiểm tra máu để xem có nhiễm trùng hay không, hoặc có rối loạn điện giải gì đó hay không.
Rồi sau khi mình đã loại trừ rồi mà mình thấy là bệnh nhân vẫn có những cái biểu hiện của cái chuyện đau như là nhăn nhó hoặc là co quắp tay chân chẳng hạn, thì mà mình nghĩ là bệnh nhân vẫn có đau thì cô sẽ cho một cái liều thuốc, ví dụ opioid chẳng hạn, một liều thuốc thử nhỏ cho vào để xem là những cái biểu hiện mình nghi ngờ nãy giờ như nhăn nhó hoặc rên rỉ nó có cải thiện hơn hay không. Nếu như có cải thiện thì sau đó mới sử dụng cái liều cố định kéo dài, chứ không phải là lần đầu tiên mình xài luôn một cái liều cố định lớn. I have a question. Hi. Hello, can you hear me? Yes. Hello, Dr. K. Prezi. Hello, Dr. Lê Đại Dương, and hello, everybody. I'm a neurologist, and I have a question for you. In some cases, after the severe acquired brain injury, the patient may get worse and may go to this state. Do you have any recommendation or experience in dealing with patients in vegetative state, and how can we inform the family of the patient about the patient circumstance? Thank you. Thank you so much for that question. I'm glad you brought that up. I thought about including that in the lecture. Can I translate? Yeah, so that they know that. Bác sĩ Đính có một cái câu hỏi là như vậy thì cho những cái bệnh nhân mà bị tổn não cấp tính mức độ nặng thì người ta có thể diễn tiến tới cái trạng thái là trạng thái thần kinh thực vật tiến triển, không ạ? Trạng thái thần kinh trạng thái thực vật thì như vậy thì mình sẽ thông báo cho gia đình như thế nào về cái tình trạng này hoặc là cái nguy cơ đó, phải không Đính? Dạ đúng rồi ạ. Cảm ơn anh. Please answer. Yes, thank you so much for that question. I thought about actually including even a little bit of discussion about that, but in the lecture, that does come up, and it is actually really challenging. First off, I will say that when we think about disorders of consciousness, just for those of you who are not in neurology, when we think about disorders of consciousness, there are multiple different kind of layers, and it's important to understand kind of where a patient is in terms of the disorders of consciousness. I'll let you translate that part, and then I'll continue. Thì đối với cô sẽ có một cái slide nói về chuyện đó, nhưng mà cô chưa có bỏ vào. Thì đối với những cái anh chị nào mà không có làm chuyên về thần kinh thì cô cũng nói là đối với những cái thay đổi về mức độ có nhiều cái biểu hiện khác nhau nhân. Cái điều quan trọng là mình phải xác định coi bệnh nhân ở cái biểu hiện nào. I think a couple of sort of key things. I do think that really starting in these situations when the patient does kind of decline and become more of a vegetative state, I think that sort of starting some of the goals of care conversations early is important. I think that sort of trying to incorporate the patient the patient's family members and the rest of the kind of team in those discussions is also kind of a very important piece. I will often explain to the family member a little bit about what we're seeing in the patient and how we're assessing the patient in terms of their consciousness, because family members will also often look at things and think that the patient is meaningfully responding to them, but really it's actually more of a reflex or a different type of response. Mà cái dấu hiệu là bệnh nhân có thể diễn tiến tới một cái trạng thái thực vật, thần kinh thực vật, thì cô sẽ bắt đầu cái cuộc thảo luận về cái mục tiêu chăm sóc đối với gia đình. Thì thường á, thì nếu như mà mình cái cuộc thảo luận đó, nếu như mà có thêm gia đình và cái nhóm chăm sóc với bệnh nhân luôn và với gia đình luôn á, thì nó sẽ hiệu quả hơn. Và song song với cái chuyện thảo luận mục tiêu chăm sóc thì cô cũng giải thích là bệnh nhân ở trong những cái giai đoạn như thế nào, và cô nhận định cái tình trạng này là dựa vào những cái dấu hiệu nào. Bởi vì thì luôn có thể nhìn thấy bệnh nhân và có thể thấy một số cái biểu hiện của bệnh nhân như là biểu hiện mắt hoặc biểu hiện tay gì đó, thì những cái nghĩ là cái biểu hiện cái nhận định của mình nó không có chính xác hay sao đó. Tại đó mình phải luôn giải thích là mình dựa vào dấu hiệu nào để mình chẩn đoán cái tình trạng ý thức này của bệnh nhân.
And while a persistent vegetative state is a period of a lot of uncertainty, and some patients may ultimately get better, what I will say often to families is that the longer that we see that they're in that persistent vegetative state, the less likely it is that they're actually going to improve. Thì nếu như bệnh nhân mà ở cái trạng thái thực vật này bệnh nhân bị trạng thái thực vật này càng lâu thì cái khả năng hồi phục của họ sẽ càng thấp hơn. Do đó mình cần phải làm rõ với gia đình về điều đó. But it is very challenging, and I think frequent discussions with families during that time period, especially after the patient has had a decline, frequent conversations with them and being at the bedside together with them to show them what you are seeing, I think can be very important in facilitating that discussion. Trong ví dụ bệnh nhân ở trong cái giai đoạn mà mình thấy là có những cái sự sụt giảm về ý thức rất là nhanh thì mình càng có nhiều cái đợt giải thích, nhiều lần giải thích với gia đình và cùng với gia đình ở bên giường bệnh và chỉ gia đình thấy những cái biểu hiện, những cái thay đổi thì mình sẽ dễ dàng hơn để mà mình có thể thảo luận mà mình cho gia đình hiểu cái tình trạng bệnh của bệnh nhân hiện tại. Sometimes I also, if you have any brain imaging of the patient that has been done that shows a little bit of the I will actually show the imaging to families together with normal imaging, just so that they can, even if they're not used to looking at the imaging, I can point out the key features on there so that they have actually a visual kind of understanding of what might be going on. Thì có thể là cô sẽ lấy, nếu như bệnh nhân có những cái tổn thương ở trên hình ảnh học á, thì cô có thể là đem cái hình ảnh đó và so sánh với cái hình ảnh thường để cho người nhà có thể thấy được và họ có thể mường tượng được, họ thấy được, họ hiểu cái tình huống của bệnh nhân hơn. They are very difficult situations for sure. Nhưng mà đây là những cái tình huống rất là khó khăn. Mình có chia sẻ gì nữa không ạ? Dr. Kate, I think Dr. Thể has a request that you share your email in the message box. Yes, let me just see how to do that here. People can get contact. That looks like is disabled. Is there a way I can? So there's a icon of next to the people. There's an icon. Patient. Yeah, it says it's only available to team members. Okay, sorry, because you're okay. I don't know. Are you able to put mine in there? Okay. Yes. The one with the partner, or yes, with the partners. Yeah. Mm-hmm. I can put that on to people. That'd be great. Thank you. Các anh chị mình có câu hỏi gì nữa không ạ? Bác sĩ Dương, mình chuyển lại mình thấy là cái phần cô hướng dẫn về cái tư vấn người gia đình người bệnh về cái tiên lượng dựa trên các cái biểu đồ á, mình thấy rất là hay. Và mình ví dụ như mà trong cái tình huống là các cái bệnh nhân ung thư trong cái chuyên ngành mình công tác á, cái biểu đồ của bé nó có một kiểu một hướng một thì mình có nên vận dụng cái cách này trong cái việc tư vấn với người nhà bệnh nhân không ạ? Trong trường hợp ung thư. So there's a questions from one of the fellow who's an oncologist who said that. Hello. Yep. Okay. I have a glitch. But so can you hear me? So there's a question. He thinks that the model of worst case and best case scenario is very effective to explain to patients. But in his field, where in the cancer we don't have a lot of options, is it possible to use that kind of illustration to explain to a patient with cancer? Yeah,
I think you can. I think even if there isn't maybe a choice, per se, I think you still can use the idea of like the best case and what you're most hopeful for, and sort of the worst case to help them understand, and then helping the family understand and the patient kind of like where along the line you feel like they might be. I do still think that can be helpful, even if you don't have like a decision point where there's sort of the two kind of lines sort of side by side. So I do think it can be used. I think it just has to be modified a little bit. Yeah. Thì cô cũng nói là trong cái hình của cô thì cô có hai cái lựa chọn hai bên để mà mình chọn. Tuy nhiên là trong trường hợp mình chỉ có một cái lựa chọn thôi thì mình vẫn có thể vẽ cái mũi tên đó và mình cho người ta thấy là nếu như mà mình chọn cái phương pháp này thì cái tình huống tốt nhất có thể có là gì, và tình huống xấu nhất có thể có là gì, và cái giả định, cái ước lượng của mình là bệnh nhân ở đâu ở trên cái đường đó. Thì đối với một lựa chọn thì mình vẫn có thể áp dụng được, nhưng mình cần phải chỉnh sửa một tí xíu. Cảm ơn. Chị sẽ hỏi bằng tiếng Việt để cho cô Dương, cho tất cả mọi người hiểu, xong rồi Dương dịch cho cô luôn đi Dương ha. Dạ. Ở Việt Nam cái chăm sóc giảm nhẹ nó còn khá là mới, vì vậy cho nên là cái bác sĩ nội thần kinh thì không biết nhiều về chăm sóc giảm nhẹ, không có được như của cô là cô vừa có đào tạo nội thần kinh vừa đào tạo về chăm sóc giảm nhẹ. Vậy thì ở những cái bệnh viện mà ở bên Mỹ chẳng hạn, khoa nội thần kinh có mời tham vấn tư vấn chăm sóc giảm nhẹ nhiều không, và tỷ lệ phần trăm của nó là bao nhiêu, và mình có làm cách nào để mình có thể làm sao cho cái chuyện mà bác sĩ nội thần kinh cũng có thể tiếp cận được cái chăm sóc giảm nhẹ này cho những bệnh nhân mà tổn thương não cấp như cô trình bày hôm nay. So there's a question from Dr. Thể for you, because there's not a lot of not a lot of specialists who both specialize in neurology and palliative care as you, but so is there a way for other hospital who doesn't have an expert on both sides? So is there a way that we can increase the I think it froze. Can you hear me? Yes, I can hear you, but I think there's some technical problem from you. So my question is, when we don't have some specialists train both neurology and palliative care like you, so how can we integrate the palliative care in neurology in the hospital where we just have neurologists and we just have only specialists in palliative care? I'm so glad you asked that question. That's actually my passion. And excuse me, one more thing. Yeah. Excuse me. I would like to know the